mừng các bạn đã đến với kênh YouTube Đức Khanh. Tôi là Khanh. Tôi rất vui khi được các bạn ghé xem và đăng ký kênh của mình. Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn cách làm một cái máy tiện gỗ mini để các bạn có thể tiện những vật dụng bằng gỗ theo ý muốn của mình. Nào, mời bây giờ các bạn cùng theo dõi nha.
Chào các bạn. Sau khi xem xong, nếu có điều gì thắc mắc hoặc là góp ý, xin mời các bạn tham gia vào phần bình luận ở dưới đây để chúng ta cùng nhau trao đổi và phát triển thêm. Nếu cảm thấy video này hay và bổ ích, xin các bạn like và đăng ký kênh để có những video sau hay hơn. Xin cảm ơn các bạn.